Sau đây là chiến lược kinh doanh thu tiền trước cực hay mà các bạn hãy áp dụng. Nếu mà anh cắt tóc một lần, giá tiền của anh sẽ là 100.000. Nhưng nếu mà anh mua theo gói và theo năm thì chỉ có 800.000 mà thôi. Mà anh thích cắt bao nhiêu lần cũng được anh nhé. Lại còn được tặng thêm 3 phiếu cắt tóc miễn phí dành cho 3 người bạn mà anh dẫn đến đây. Và đây là chiến lược combo kết hợp với referral marketing rất hiệu quả. Bởi vì với những tiệm cắt tóc hay là các bạn làm spa, các bạn phải thuê mặt bằng với chi trả tiền trước, còn khách đến thì các bạn thu tiền sau. Bây giờ thì các bạn dùng chiến lược này để thu tiền trước của khách hàng theo combo và chiến lược referral marketing, thì khi khách hàng mang tới cho bạn 3 người miễn phí, tức là các bạn đã được 3 người miễn phí rồi. Các bạn hãy áp dụng chiến lược này để các bạn kinh doanh thành công nhé.